Ngày 13 tháng 6 năm 2022 thêm 616 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch ngày 13 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có 617 ca COVID-19 mới tại 37 tỉnh, thành phố. Trong ngày số F0 khỏi nhiều gấp 15 lần số mắc mới, ca nặng tăng lên 53 trường hợp. Tính từ 16 giờ ngày 12 tháng 6 đến 16 giờ ngày 13 tháng 6, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 617 ca nhiễm mới. Trong đó 1 ca nhập cảnh và 616 ca ghi nhận trong nước, tăng 48 ca so với ngày trước đó. Tại 37 tỉnh, thành phố có 527 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 157, Bắc Ninh 87, Yên Bái 41, Đà Nẵng 34, Phú Thọ 29, Hải Dương 27, Hải Phòng 23, Tuyên Quang 21, Quảng Ninh 20, Thái Bình 19, Lào Cai 17, Hưng Yên 16, Thái Nguyên 16, Hà Giang 12, Nam Định 8, Vĩnh Phúc 8, Hòa Bình 8, Cao Bằng 7, Bắc Cạn 7, Lạng Sơn 7, Thanh Hóa 7, Điện Biên 6, Thành phố Hồ Chí Minh 5, Gia Lai 5, Lâm Đồng 4, Khánh Hòa 4, Lai Châu 4, Hà Nam 3, Sơn La 3, Quảng Ngãi 2, Ninh Bình 2, Bình Dương 2, Quảng Trị 1, Bình Thuận 1, Tây Ninh 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bến Tre 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Yên Bái -23, Nghệ An -22, Quảng Bình -18. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh +87, Hải Dương +21, Hải Phòng +20. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 790 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.732.429 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.366 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.724.663 ca, trong đó có 9.559.706 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.603.074, Thành phố Hồ Chí Minh 609.680, Nghệ An 485.055, Bắc Giang 387.636, Bình Dương 383.790. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 9.330 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.562.523 ca, thở oxy qua mặt nạ 47 ca, thở oxy dòng cao SFNC 2 ca, thở máy không xâm lấn 0 ca, thở máy xâm lấn 4 ca ECMO 0 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 12 tháng 6 đến 17 giờ 30 ngày 13 tháng 6 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.083 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 12 tháng 6 có 118.301 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 223.629.992 liều, trong đó
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 200.815.820 liều, mũi 1 là 71.485.834 liều, mũi 2 là 68.816.757 liều, mũi 3 là 1.507.301 liều, mũi bổ sung là 15.022.897 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 43.017.034 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 965.997 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.505.950 liều, mũi 1 là 8.951.055 liều, mũi 2 là 8.554.895 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là 5.308.222 liều, mũi 1 là 4.648.875 liều, mũi 2 là 659.347 liều.